xin chào các bạn. Thì hôm nay mình sẽ đại chiến Squishy với một người nè. Các bạn biết là ai không? Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu video thôi. Pink, đây chính là em của mình nha. Em giới thiệu về em đi. Chào các chị, em là Ý. Rồi, bây giờ thì chúng ta cùng bắt đầu video thôi nha. Thì ở đây mình có chuẩn bị 8 cái Squishy, mỗi đứa 4 cái. Thể lệ chơi là ai chậm tăng hơn sẽ thắng, còn ai không được chậm tăng cho lắm thì sẽ thôi nha. Bây giờ chúng ta bắt đầu thôi. Let's go. Rồi bây giờ đầu tiên mình sẽ đại chiến với Squishy YouTube. 2, 3. 1, 2, 3. Kem nở lên trước chị rồi. Mình đã thắng vòng đầu tiên rồi nha. Ai thắng sẽ được lon sữa mini này nè. Squishy Birthday mini. Các bạn thấy không? Hơi bị giá. Cái dễ thương. Mình sẽ đại chiến kem không que. Chờ chúng ta mới đầu thôi. Kem thì rất là nhỏ, mình bóp rất là gọn. 2, 3. Rồi, của mình nở lên trước. Em ấy là em nở lên trước. Không, của chị nở lên trước thì chị đã thua rồi. Cưng thắng là 2 người đều nha. Tiếp đến là mình sẽ đại chiến Squishy bánh mì. Đây là bánh mì hồng nha các bạn thấy. 2, 3. Squishy cái chậm tăng. Em nở lên trước rồi. Đây là 2 cái cuối cùng nha. Đây của mình bánh táo màu. Bắt đầu. 3. 1, 2, 3. Thì dòng này thì chúng ta về nha. Thì hai các người hơi bị bé, bóp hơi bị khó, cho nên mình và em ý sẽ cùng ẩn tù tiền nha. Ủa, chơi bịt mắt đố Squishy. Các bạn này mình lấy đồ bị tốt. Đây, mình lấy cái khăn hoàng. Bây giờ tụi mình sẽ oxy. Ai thua sẽ là người bịt mắt nha. Oxy. Rồi, em ấy thắng cho nên giờ mình sẽ buộc. Em ấy sẽ có quyền đố nha. Số này số mấy? Cái này số 5. Sai. Cái này cái gì? Nào, em ấy đố hết là mình sẽ thắng. Hình như cái này cái bánh chưng đó. Đúng rồi. Yeah, mình đã thắng rồi. Cái này cái gì? Bự. Shop mình bự rồi, chỉ có iPad thôi các bạn ơi. Này là iPad, đúng không? Đúng rồi. Cái này cái gì? Cái gì à, bánh gì nè. Này là bánh gấu trúc. Chính xác. Yeah, mình được 3 điểm rồi. Cái này là cái gì? Bánh 6 màu chứ gì. Chính xác. Cái này cái gì? Là vuông vuông xum xum, đúng không? Chính xác. Cái này cái gì? Cái gì dài dài ta? Hình như là bánh mì. Chính xác. Còn một cái cuối cùng đó. Kem không que chứ cái gì? Chính gì? Trời ơi, cái cuối cùng là cái YouTube. Đúng rồi. Đây này đây nha. Thôi, mình đã thắng cho nên mình sẽ được lấy cái Squishy hot sữa này nha các bạn. Yeah, nếu các bạn thích video này hãy like và subscribe cho kênh channel của mình nha. Tạm biệt các bạn. Bye.